chào các bạn. Sau một cái chuỗi những cái video mà nói về việc mà bay sang Phần Lan á, thì mình nhận được khá là nhiều câu hỏi mọi người quan tâm về cái việc khi mà đến làm thủ tục nhập cảnh ở Phần Lan như thế nào. Thì theo như kinh nghiệm mình thấy và được biết á, thì thời gian gần đây cái hải quan của sân bay Phần Lan á, người ta khá là gấp khi mà kiểm tra đầu vào, và đã có trường hợp mà rất là nhiều người châu Á mình là Việt Nam nè, rồi Trung Đông cũng có nè, họ bị dạt qua một bên để mà làm đối chất sâu hơn, nhưng mà sau đó lại không làm rõ được vấn đề và cho về nước ngay trong ngày hôm đó luôn. Thì những cái trường hợp này thật sự rất là đáng tiếc, tại vì đã bay qua tới bên đây rồi, chỉ còn có một khâu rất là nhỏ nữa thôi là mình có thể sống được ở bên đây, mình có thể nhập cảnh được rồi, nhưng lại bị cho về. Thì một cảm giác rất là tệ á, ngay bản thân mình khi nghe nói mình cũng cảm thấy là sốc, nói chi là những cái người đó. Cho nên là để tránh có những cái rủi ro đó, Welcome to Life in Happy Country Channel. hôm nay á, mình tạo cái video này một phần là để giải đáp thắc mắc của mọi người mà đã gửi câu hỏi comment cho tụi mình, một phần cũng để chia sẻ những kinh nghiệm bản thân. Thì cái đầu tiên khi mà bạn đến hải quan thì sẽ có một list những cái câu hỏi, nhưng mà mình thấy rằng là chung quy lại nó sẽ là 4 cái câu hỏi này. Cái thứ nhất đó là họ sẽ hỏi passport và thẻ ANB của bạn, thì mình cần phải chuẩn bị sẵn để mà mình đưa, và những cái thông tin mà mình trả lời sau đây nó sẽ cần phải link với nhau với một cái form là cái form BK1 lúc mà mình làm để mà mình xin visa ngay từ Việt Nam. Thì sau khi mà đưa cái passport, cái thẻ ANB của mình cho cái nhân viên hải quan sân bay đó, người ta sẽ hỏi thêm câu hỏi thứ hai, đó chính là bạn qua đây, mục đích của bạn qua đây để làm cái gì. Thì mình cần phải rất là trung thực, có nghĩa là nếu như mình là học sinh thì mình phải, du học sinh thì mình phải nói là tôi đi học. Nếu mà bạn thăm thân thì bạn trả lời thăm thân, nếu bạn đi lao động thì bạn sẽ nói là bạn đi làm việc. Thì sau đó là câu hỏi thứ ba, có nghĩa là người ta sẽ hỏi là thời gian mà bạn lưu trú ở đây là bao lâu. Thì mình sẽ dựa trên cái visa hoặc là cái ANB của mình được cấp thì mình sẽ trả lời. Ví dụ như là sinh viên thì nếu như mà học cao học thì ở đây 2 năm, rồi nếu như mà sinh viên đại học giống như mình thì mình sẽ được ở 3 năm rưỡi. Nếu như mà bạn đi làm, thời hợp đồng lao động của bạn bao lâu thì bạn sẽ dựa vào đó mà và bạn nói. Có trường hợp chỉ làm việc trong mùa hè hoặc là một giai đoạn ngắn thôi thì 6 tháng, thì mình sẽ nói mình 6 tháng, còn hợp đồng của mình dài hơn thì mình sẽ căn cứ vào thời gian của hợp đồng mà mình nói. Rồi sau khi mà đã xác minh mục đích của mình qua đây để làm cái gì thì người ta sẽ yêu cầu đến giấy tờ của mình. Ví dụ như là đi học thì là cái student certificate của bạn đâu, nếu bạn đi làm thì hợp đồng lao động của bạn đâu, nếu mà đi thăm thân thì cái giấy bảo lãnh đâu. Người ta sẽ yêu cầu những cái tờ giấy đó qua, và những cái tờ giấy này á là những cái bản, bạn có thể là bản photo nhưng mà nhất định là phải có con dấu trên đó để cho mà mình show ra cho người ta biết rằng cái tờ giấy này đã được hợp thức hóa của nó, đã được công nhận nó là từ có một cái cơ sở chính thống chấp nhận cho cái việc đó rồi. Và sau đó thì người ta sẽ hỏi thêm câu thứ tư, đó là cái địa chỉ, địa điểm đầu tiên mà bạn đặt chân qua bên đây sẽ là ở đâu. Nếu như mà bạn đã thuê được nhà bên đây giống như là gia đình mình á, thì bạn sẽ nói địa chỉ đó ra. Còn nếu như mà bạn có trường hợp rằng là nhà thì ở một thành phố, học ở một thành phố khác, thì lúc đó mình sẽ nói ra, rồi lúc đó người ta sẽ chất vấn là ủa sao cái nhà thành phố này nhưng mà học thành phố này. Vậy thì mình phải chuẩn bị câu hỏi cho cái trường hợp đó, tại vì ở đây cái thành phố nó cách nhau khá là xa, và việc đi lại như vậy nó sẽ gây ra sự bất tiện, thì người ta sẽ đặt câu hỏi, mình phải chuẩn bị câu trả lời. Thì ở đây có một cái trường hợp rằng là cái em đó em chưa thuê được nhà của sinh viên thành phố trường học, nên là bạn thuê tạm cái nhà của sub của một cái thành phố khác. Sau đó thì bạn học, bạn cứ sẽ khó khăn trong việc di chuyển một thời gian đầu ít nhất là 1 tháng. Rồi sau đó bạn sẽ thuê nhà ở cái thành phố của trường bạn, thì bạn phải chuẩn bị câu trả lời cho câu hỏi đó và nó phải hợp lý. Có nghĩa là
Do là thời điểm tôi qua rằng là nó là cao điểm nhiều sinh viên nên tôi chưa có thuê được nhà, thì tôi đã sub là thuê tạm một căn nhà ở thành phố khác, có bạn của tôi ở đó hoặc là người quen của tôi ở đó. Sau đó thì khi mà bên công ty nhà người ta offer cho tôi được một căn nhà rồi thì tôi sẽ mua qua đó để mà ở dài hạn trong suốt cái thời gian học tập của tôi. Đó là một cái ví dụ, một trường hợp ví dụ cho bạn trong trường hợp mà bạn có cái địa chỉ nhà và địa chỉ làm việc, địa chỉ học hành nó hơi xa nhau một chút như vậy. Rồi thì hoặc là người ta sẽ hỏi thêm một câu rằng là về tài chính, ví dụ như là bạn mang bao nhiêu tiền qua đây, hoặc là tại sao bạn mang ít tiền vậy, tại sao bạn mang nhiều tiền vậy. Mình cũng cần phải chuẩn bị cho một cái câu trả lời nó thích đáng như thế nào đó. Ví dụ như là tại vì tôi chỉ cầm tiền mặt như đây thôi, nhưng mà trong tài khoản ngân hàng của tôi là như vậy, và tôi có thể dùng cái thẻ này để thanh toán quốc tế, chứ tôi không có muốn giao dịch bằng tiền mặt, do là tôi chưa biết rằng là bên đây thủ tục ngân hàng và cái việc di chuyển của tôi nó có an toàn hay không. Đó thì mình có thể dựa vào cái lý do đó để mình nói, và người ta có thể ok đồng ý, hoặc là người ta có thể hỏi sâu hơn, thì tùy vào cái cách đối thoại của mình. Mình phải chuẩn bị cái trình độ, cái khả năng nói chuyện tiếng Anh của mình nó đâu đó nó phải ổn một chút, nhất là đối với các bạn du học sinh viên. Tại vì mình qua đây mình đi học mà mình nói chuyện tiếng Anh không được, là nó là một cái dấu chấm hỏi đặt ra rất là to để cho người ta, để mình vô một cái dạng nghi vấn. Còn đi làm, đi lao động hoặc là đi thăm thân thì có thể ok du di, tại vì mình có người thân ở bên đây thì cái việc sử dụng ngôn ngữ mình có thể phụ thuộc vào người đó. Nên là khi mà bạn là sinh viên, những cái đối tượng sinh viên mới qua đây á, bạn cần phải tự tin về cái việc giao tiếp bằng tiếng Anh của mình, thì lúc đó nó sẽ thoải mái hơn cho những cái câu hỏi sau và về khúc sau nữa. Rồi sau khi mà mình đối chất với lại hải quan sân bay xong thì người ta sẽ ok cho mình đi ra ngoài. Thì cái việc tiếp theo của mình cần phải đi đó là mình sẽ đi đến cái quầy, cái line băng chuyền mà để mà mình lấy hành lý. Thì mình sẽ coi trên cái code vé của mình á, là cái mã vé mã chuyến máy bay của mình là bao nhiêu, thì mình sẽ coi cái bảng hướng dẫn ở trên cái băng chuyền á, nó sẽ hướng dẫn là cái này là của chuyến bay nào để mà mình lấy, tránh trường hợp mình đứng ở một cái băng chuyền này nhưng mà hành lý mình nó nằm ở băng chuyền khác, thì lúc đó nó bị, hành lý của mình sẽ rơi vào trường hợp là nó bị ùn ứ, xong rồi thất lạc này nọ, rất nhiều là việc chuyện nó có thể xảy ra. Nên là mình phải để ý cái mã chuyến bay của mình và băng chuyền để mình đến mình đúng. Rồi sau khi mà mình lấy được hành lý rồi á, mình sẽ thường nó giống như trường hợp gia đình mình là mình chỉ chất lên rồi mình đi ra thôi à, không có ai kiểm tra hết. Nhưng mà cũng có trường hợp bạn mình là người ta sẽ kiểm tra coi là cái hành lý của bạn, cái tách vé đó với lại cái cùi vé nó có khớp với nhau hay không, để tránh trường hợp là lấy lộn. Thì mình cũng cần giữ lại cái cùi vé đó để mà khi mà mình đi ra. Rồi thêm một cái nữa, nó cũng là một cái câu hỏi mà những cái mọi người có comment lên trên cái page của tụi mình, đó rằng là đóng gói hành lý như thế nào. Thì kinh nghiệm của mình đó là mình sẽ đóng gói ở những cái dạng giống như là mình không có phân ra rằng là vali này là chỉ chuyên những món này, vali nọ chỉ chuyên những cái món đó thôi, thì mình sẽ mix nó lại với nhau để tránh trường hợp ví dụ như là xui rủi cái vali của mình nó bị lạc một cái đi, thì cái vali còn lại nó vẫn còn quần áo, nó vẫn còn đồ đạc, nó vẫn còn những cái món đồ hàng ngày để mà mình có thể dùng trong khi mình chờ cái vali kia nó được tìm thấy, nó chuyển về cho mình, chứ không phải mất một cái là chỉ còn có quần áo, hoặc mất một cái là chỉ còn đồ ăn không có quần áo mặc. Đó là kinh nghiệm của mình. Và khi soi chiếu thì người ta cũng không có quá soi vô ảnh này nhiều đồ ăn quá, người ta sẽ lọc. Đồng ý là người ta sẽ thể thấy hết đó, nhưng mà khi mà mình quá rạch ròi cho một cái kiện hành lý nó chỉ chuyên một món đó thôi, thì người ta sẽ có thời gian người ta soi từ trên xuống dưới. Còn ví dụ như mình bây giờ quần áo, giày dép, đồ đạc, đồ ăn thì người ta chỉ coi sơ qua, hoặc là nó có cái gì đó quá nhạy cảm thì người ta zoom vô đó thôi. Rồi đó là lúc gói. Còn cái lúc mà mình quá cảnh thì lúc mà mình bắt đầu mình soi chiếu để mà xuất cảnh đó, thì cái đó là bên Việt Nam người ta đã kiểm tra. Nhưng mà khi mà mình transit qua một cái nước khác thì cái hành lý của mình, hành lý xách tay của mình á, vẫn bị soi chiếu lại. Nên là các bạn phải lưu ý những cái món mà mình xách tay á, nó phải rất là không có được nằm trong cái dạng nhạy cảm. Ví dụ như là nước nôi, hoặc là những cái giống như là mỹ phẩm,
hoặc là kem đánh răng, hoặc là kem, nói chung là những cái gì đó thuộc về cá nhân nhưng mà nó về chất lỏng á, thì mình phải đảm bảo nó là một cái dung tích nhỏ, mình nhớ đâu đó khoảng 100 gram hoặc là 100ml gì thôi, chứ không có được nhiều hơn. Tại vì trường hợp của mình là ở sân bay Doha là mình cái clip đánh răng của mình nó hơi bự một chút mà người ta đã loại nó ra luôn chứ người ta không có cho đem đi. Đó là một cái vài những cái trường hợp mà đã xảy ra đối với mình thì mình muốn chia sẻ lại, nên các bạn có thể lưu ý và cân nhắc khi mà mình đóng gói hành lý, đặc biệt là hành lý xách tay. Mà bạn đi với con nít á, thì các bạn sẽ có được một cái ba lô để đựng các món snack cho em bé. Nên là mình có thể để đồ ăn ở trong đó để ăn vặt cho con, và cái vali này, cái ba lô này á, nó sẽ nhỏ gọn và nó không có cần phải cân hoặc là kiểm tra, sẽ soi chiếu nhưng mà người ta sẽ không có quá châm vào trong nó, nên là các bạn có thể tận dụng cái này để thêm một cái kiện hành lý cho mình. Rồi khi mà bạn quá cảnh ở Đức thì hoặc là những cái nước thuộc cái khối mà Schengen á, thì coi như là bạn đã qua châu Âu, thì những cái thực phẩm mà bạn mang theo hoặc là những cái vali xách tay của mình thì các bạn cần phải lưu ý rằng là chúng ta sẽ không có mang những cái món ví dụ như là thịt hoặc là những cái động vật 4 chân mà ở trên cạn, thì lúc đó người ta sẽ loại nó ra, tại vì người ta sợ lây nhiễm virus á, nên là nó sẽ là một cái món nhạy cảm để loại bỏ hành lý của mình ra, hoặc là ngăn lại để mà soi chiếu, hoặc là để kiểm và loại bỏ ngay tại sân bay luôn. Đó là trường hợp mà mình đã có người quen quá cảnh ở transit ở Đức. Và cái nữa rằng là các quy định về hạt giống, mình cũng không được mang hạt giống qua bên đây. Người ta sợ cái việc mà bị lai nhập á, về cái cây giống, về cái giống cây trồng ở bên đây, nên là hạt giống sẽ không được mang theo, động vật 4 chân trên cạn không được mang theo, tất cả những cái món về thịt này nọ là tới thời điểm này là như vậy. Hoặc các bạn có thể tìm hiểu một cái list những cái món mà không được mang theo khi mà nhập cảnh qua các nước ở châu Âu, thì ở trên mạng nó sẽ có một cái quy định đó, hoặc là bạn có thể hỏi nhân viên mà đại lý mà bạn mua vé máy bay á, người ta có thể tư vấn cho bạn. Thì những thông tin này hoàn toàn là có rộng rãi ở trên Google, nên bạn có thể search và tìm hiểu nó trước khi đóng gói đi qua Phần Lan. Và thêm một cái nữa là hồi lúc gia đình mình đi á, thì một người sẽ được là 2 kiện hành lý. Cái trọng lượng của hành lý đó thì nó sẽ tùy thuộc vào cái hãng bay của bạn, nên là của mình hồi lúc mình bay Qatar đó thì sẽ được 25kg, nhưng mà mình upgrade cái vé của mình lên đó thì mình được 30kg một người, thì mình được tách thành 2 kiện. Nhưng mà hiện tại quy định bay á, quy định cho hành lý bay á, thì chỉ được một người một kiện thôi, và cái kiện đó là full luôn cái hành ký của mình, được quy định của mình, nên là mọi người sẽ cần phải hỏi rất là kỹ khi mà mình mua vé. Cần phải hỏi cái bạn tư vấn của đại lý bán vé đó rất là kỹ về việc đóng gói hành lý, và quy định về đóng gói nó như thế nào, kích cỡ của cái kiện nó như thế nào, để mà mình không có bị vi phạm hoặc là phải tháo ra bớt vô lúc mà ra ngoài sân bay. Đó là tất cả những kinh nghiệm mà mình có được và tìm hiểu được trong thời gian vừa qua. Các bạn có thể search thêm hoặc là comment thêm ở bên dưới để mình được biết, và cũng như những người khác quan tâm cũng được biết luôn. Entombed in my mind, can't seem to break away. Lost in time, thinking about better days. Do you ever get used to the pain? 'Cause I don't know if I can do this again. Now you got me wondering why you let me die alone inside. I died for you, I cried for you.
See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us.